Người Mỹ không ngờ rằng cặp vợ chồng này lại chứng minh rời nước Mỹ để sang Việt Nam chính là quyết định đúng đắn nhất. Các bạn thân mến, nghe qua tiêu đề chắc nhiều người cũng thấy hơi sốc. Người Mỹ mà lại bỏ Mỹ để sang Việt Nam sống ư? Đúng vậy, và câu chuyện của họ không chỉ khiến nhiều đồng hương ở bên kia Thái Bình Dương ngỡ ngàng, mà còn khiến không ít người ghen tị. Nhân vật chính là Tuka và Anna, một cặp đôi sáng tạo, vợ chồng son trẻ, từng có cuộc sống đầy đủ ở Mỹ, nhà cửa, công việc, thu nhập ổn định. Nhưng đằng sau vẻ ngoài ổn định ấy là chuỗi ngày căng thẳng, hóa đơn chồng chất, bảo hiểm y tế tốn kém đến mức chẳng khác nào, đóng tiền cho một dịch vụ không bao giờ giúp được mình. Mỗi sáng thức dậy, họ lại lao vào guồng quay quen thuộc, đi làm, kẹt xe, mệt mỏi, rồi cuối tháng nhìn số tiền còn lại chẳng đáng bao nhiêu. Rồi đến một ngày, Anna quay sang nói với chồng, em muốn rời khỏi nước Mỹ. Lúc đầu Tuka nghĩ vợ chỉ nói cho vui, hoặc xem TikTok nhiều quá. Nhưng không, Anna đã âm thầm chuẩn bị cả một danh sách các quốc gia có thể đến, từ chi phí sinh hoạt, visa, cho tới độ an toàn. Và trong danh sách ấy, Việt Nam bất ngờ nổi lên như một lựa chọn hoàn hảo. Thế là, chỉ trong vòng chưa đầy một tháng, họ bán sạch đồ đạc, cất hết vào kho, rồi xách vali bay thẳng sang Đà Nẵng. Và từ đó, cuộc sống của họ bước sang một trang hoàn toàn mới, nhẹ nhõm, yên bình, thậm chí hạnh phúc hơn nhiều so với những gì họ từng trải qua ở Mỹ. Vì sao họ muốn rời Mỹ? Nếu chỉ nhìn từ bên ngoài, cuộc sống của Tuka và Anna ở Mỹ chẳng có gì để chê, có việc làm, có nhà cửa ổn định, có gia đình ở gần. Nhưng bên trong thì khác hẳn. Mỗi ngày của họ giống như bị nhấn chìm trong một vòng lặp mệt mỏi, kẹt xe hàng tiếng đồng hồ, ca làm đêm triền miên, rồi hết hóa đơn này đến hóa đơn khác. Điều khiến họ bế tắc nhất chính là tiền. Lương có đó, nhưng chưa kịp tiêu thì đã bay mất một nửa vào bảo hiểm, vào thuê nhà, vào những khoản phí từ trên trời rơi xuống. Nhiều khi bệnh nhẹ đi khám, hóa đơn vẫn lên tới cả $1000. Tuka từng cầm tờ giấy thanh toán mà bật cười chua chát, mình đóng bảo hiểm để làm gì vậy? Cả hai dần nhận ra, họ không thực sự sống, mà chỉ tồn tại để trả tiền. Trong cái guồng quay ấy, một buổi tối Anna buột miệng, em muốn rời khỏi nước Mỹ. Tuka lúc đó nghĩ vợ chỉ nói cho vui, hoặc xem TikTok nhiều quá. Nhưng rồi anh sững lại khi thấy trên điện thoại của Anna là cả một danh sách những quốc gia được phân loại rõ ràng, chi phí, an toàn, visa, khí hậu. Đó không phải là lời nói đùa, đó là một kế hoạch. Trong danh sách ấy, Việt Nam bất ngờ nổi bật. Cuộc sống nơi đây rẻ hơn nhiều, khí hậu dễ chịu, đồ ăn hợp khẩu vị và đặc biệt là sự an toàn. Nếu ở Mỹ, chỉ riêng tiền thuê nhà đã khiến mình đổ mồ hôi, thì ở Việt Nam, số tiền đó đủ sống cả tháng, Anna nói. Ở đó, mình sẽ có thời gian cho nhau, không phải giật mình mỗi khi mở hóa đơn nữa. Khoảnh khắc ấy, Tuka im lặng rất lâu. Anh nhớ lại cảnh tắc đường, cảnh cả hai lướt qua nhau trong căn hộ nhỏ, không một buổi tối thảnh thơi. Và rồi anh gật đầu, được, mình làm thôi. Từ ý tưởng 5 năm nữa sẽ thử, họ rút ngắn xuống ngay bây giờ. Và quyết định đó chính là khởi đầu cho hành trình rời bỏ nước Mỹ để tìm một cuộc sống mới ở Việt Nam. Hành trình rời bỏ nước Mỹ. Khi đã quyết định đi, mọi thứ diễn ra nhanh đến mức chính Tuka và Anna cũng choáng. Ban đầu, họ còn nói sẽ 5 năm nữa, rồi rút xuống 1 năm. Nhưng chỉ sau buổi trò chuyện trên ban công, cả hai biến nó thành kế hoạch 3 tuần. Đúng vậy, chưa đầy 1 tháng, từ một gia đình bình thường ở Mỹ, họ thành kẻ xách ba lô bay sang nửa vòng trái đất. Những ngày dọn nhà ở Nashville giống như một bộ phim tour nhanh. Căn hộ 2 phòng ngủ vốn chật kín đồ đạc, giờ biến thành bãi chiến trường. Tủ lạnh, sofa, giường, quần áo, sách vở, cái gì bán được thì bán, cái gì không thì bỏ, phần còn lại nhét vào kho. Người ta kéo đến xem đồ, trả giá, rồi mang đi. Anna nói, thay vì tiếc nuối, cô lại thấy nhẹ nhõm, như cắt bớt sợi dây đang trói chặt mình. Ngày cuối cùng chuyển đồ, trời nắng gắt đến mức có cảnh báo. Hai vợ chồng hì hục kéo từng thùng xuống xe tải, mồ hôi nhễ nhại, lưng áo ướt sũng. Ban đầu, bạn bè hứa tới phụ nhưng lại bận, may mắn là gia đình biết tin và kịp chạy sang. Nhờ vậy, chỉ trong một ngày, tất cả được dọn sạch vào kho lưu trữ. Tuka kể, mỗi lần có chuyện trục trặc, lại có ai đó xuất hiện giúp. Giống như mọi thứ đang sắp đặt sẵn để mình rời đi. Khi căn hộ trống trơn, hai người đứng giữa phòng khách, nhìn những bức tường trắng toát mà bật cười. Mới hôm qua thôi, nơi này còn là tổ ấm. Vậy mà giờ, chẳng còn lại gì ngoài tiếng quạt gió. Nhưng thay vì buồn, họ lại thấy phấn khích. Họ biết mình đang chuẩn bị bước sang một trang hoàn toàn khác. Khoảnh khắc ngồi trên máy bay, Anna nắm chặt tay chồng. Mọi căng thẳng, mệt mỏi vì dọn nhà, bán đồ, lo giấy tờ,
tan biến hết. Chỉ còn cảm giác như đang lột bỏ một lớp vỏ cũ kỹ để bắt đầu một cuộc đời mới. Khi bánh máy bay rời khỏi đường băng, Tuoca khẽ thở ra, chúng ta thực sự đã thoát khỏi nó rồi. Chuyến bay ấy không chỉ đưa họ rời nước Mỹ, mà còn đưa họ đến với một khởi đầu, nơi họ tin rằng hạnh phúc đang chờ ở phía trước, Việt Nam. Những ngày đầu ở Đà Nẵng. Máy bay vừa hạ cánh xuống Đà Nẵng, Tuoca và Anna đã có cảm giác như bước vào một thế giới hoàn toàn khác. Không còn cảnh chen chúc trên xa lộ, không còn tiếng còi xe inh ỏi kéo dài hàng giờ, mà thay vào đó là hơi thở ấm áp của gió biển thổi ùa vào mặt. Mình thực sự đã tới Việt Nam rồi, Anna thì thầm, mắt ánh lên một sự háo hức xen lẫn ngỡ ngàng. Ngày đầu tiên ở Đà Nẵng, họ thuê một căn hộ nhỏ gần biển. Giá thuê chỉ bằng 1/3 căn hộ cũ ở Mỹ, mà lại rộng rãi, sáng sủa, có ban công nhìn ra đại dương. Sáng ra mở cửa, gió biển ùa vào mát rượi, tiếng sóng vỗ bờ đều đều như một bản nhạc du êm. Cả hai đứng lặng vài phút, chẳng ai nói gì, chỉ cảm nhận rằng bấy lâu nay mình đã quá thiếu những khoảng lặng bình yên như thế này. Nhưng điều gây sốc nhất với họ lại nằm ở chi phí sinh hoạt. Ngày đầu đi ăn ngoài, Tuoca cười phá lên khi nhìn hóa đơn, một bữa BBQ cao cấp chỉ 15 đô cho cả hai người, trong khi ở Mỹ, con số ấy ít nhất cũng 80 đô. Anna gọi thêm đồ uống, tráng miệng, vậy mà vẫn chưa bằng giá một bữa tối bình thường ở Nashville. Không thể tin nổi, cô lắc đầu, ở đây mình có thể ăn sang mà vẫn tiết kiệm hơn ở Mỹ. Rồi đến chuyện spa, làm móng, làm tóc. Ở Mỹ, đó từng là những xa xỉ phẩm, chỉ dám nghĩ tới vào những dịp đặc biệt. Nhưng ở Việt Nam, chúng bỗng trở thành một phần của cuộc sống hàng tháng. Anna hào hứng khoe, ở đây dịch vụ vừa rẻ vừa chất lượng, mình không còn cảm giác phải dè chừng hay tiết kiệm từng chút nữa. Điều làm họ ấn tượng không kém chính là văn hóa phục vụ. Ở Mỹ, tip gần như là bắt buộc, đôi khi còn tạo áp lực ngầm. Ở Việt Nam thì không. Họ đi ăn, đi uống cà phê, nhân viên vẫn vui vẻ, nhiệt tình, mà chẳng hề đòi hỏi thêm gì. Thật ra mình thấy thoải mái hơn hẳn, Tuoca nói, bởi vì dịch vụ tốt ở đây đến từ sự tự nhiên, không phải từ nỗi lo bị chấm điểm tip. Còn một điều nhỏ nhưng khiến họ nhớ mãi, nhịp sống ở đây chậm rãi theo cách rất dễ chịu. Buổi sáng, người dân thong thả ngồi cà phê cả tiếng đồng hồ, trò chuyện hoặc đơn giản chỉ ngắm phố phường. Không ai vội vàng, không ai phải cắm mặt vào điện thoại trong sự hối hả. Tuoca kể, ở Mỹ, mỗi sáng anh vội vã uống cà phê trên xe, vừa lái vừa lo kẹt đường. Ở Đà Nẵng, anh có thể ngồi hàng giờ, nhìn dòng người qua lại và bỗng thấy mình không cần phải chạy đua nữa. Thậm chí đến cả chuyện ăn uống hàng ngày cũng là một trải nghiệm mới. Chợ Việt Nam đầy ắp rau củ, hải sản tươi ngon với giá rẻ đến mức họ bật cười. Ở Mỹ, muốn ăn healthy thì phải tốn cả đống tiền. Còn ở đây, đồ ăn sạch, phong phú và vừa túi tiền. Anna nói, mình từng nghĩ chỉ có trong phim mới có cảnh ra chợ mua cá tươi, rau xanh, rồi về nhà nấu ngay. Vậy mà giờ nó thành thói quen mỗi ngày. Sau 3 ngày đầu tiên, họ bắt đầu nhận ra mình đang sống trong một thực tại khác. Ở Mỹ, một ngày kết thúc bằng sự mệt mỏi, còn ở Việt Nam, một ngày kết thúc bằng tiếng sóng biển và nụ cười. Họ cùng nhau đi dạo bên bờ biển Mỹ Khê, ngắm cảnh hoàng hôn nhuộm tím cả bầu trời. Tuoca bật cười, ở đây, mỗi ngày đều giống như một kỳ nghỉ dài hạn. Bạn bè ở Mỹ nhắn tin liên tục, tại sao lại chọn Việt Nam, có an toàn không, sống ở đó thế nào? Cả hai chỉ trả lời bằng những tấm ảnh, bữa ăn ấm cúng, ly cà phê ven đường, cảnh biển xanh mướt. Những tấm ảnh nói thay tất cả, họ thực sự đang hạnh phúc. Những ngày đầu ở Đà Nẵng không chỉ đơn thuần là chuyến đi du lịch, mà là bằng chứng rõ ràng cho quyết định táo bạo của họ. Rời bỏ nước Mỹ tưởng chừng không thể, vậy mà khi đặt chân tới Việt Nam, họ mới thấy đó chính là lựa chọn đúng đắn nhất. Tại sao họ tin mình đã làm đúng? Sau vài tuần ở Việt Nam, cả Tuoca lẫn Anna đều bắt đầu nhận ra sự khác biệt rõ rệt giữa hai thế giới. Nếu ở Mỹ, họ từng sống trong một guồng quay không lối thoát, sáng mở mắt ra đã vội, tối đi ngủ vẫn còn mệt mỏi, thì ở Việt Nam, nhịp sống hoàn toàn trái ngược. Mỗi ngày trôi qua chậm hơn, nhưng lại đầy đủ hơn, nhiều màu sắc hơn. Ở Mỹ, họ thức dậy bằng tiếng báo thức gấp gáp, rồi tất bật chuẩn bị đi làm, lo sợ trễ giờ. Còn ở Đà Nẵng, một buổi sáng bắt đầu bằng việc mở ban công, hít gió biển mặn mà, rồi thong thả chọn một quán cà phê để ngồi hàng tiếng đồng hồ. Mình chẳng nhớ hôm nay là thứ mấy nữa, Tuoca kể, và đó là cảm giác tốt nhất mà mình có trong nhiều năm qua. Vấn đề tài chính, vốn là nỗi ám ảnh lớn nhất ở Mỹ, giờ không còn là gánh nặng. Ở Nashville, một tháng tiền thuê nhà đã đủ khiến họ đổ mồ hôi hột. Cộng thêm hóa đơn điện nước, internet, bảo hiểm, xăng xe,
Chưa kể phát sinh bất ngờ, cả hai chẳng bao giờ có cảm giác dư dả. Trong khi đó, ở Việt Nam, chỉ cần 1/3 số tiền ấy, họ đã sống thoải mái, nhà gần biển, ăn uống đầy đủ, thậm chí thỉnh thoảng còn tự thưởng cho mình những bữa ăn sang chảnh mà không phải đắn đo. Anna đặc biệt ấn tượng với chuyện ăn uống. Ở Mỹ, để ăn một bữa lành mạnh, nhiều rau, nhiều cá tươi, họ thường phải chi gấp đôi so với đồ ăn nhanh. Ngược lại, ở Việt Nam, những gì tốt cho sức khỏe lại rẻ và dễ tìm. Một bữa ăn ngoài chợ với cá tươi, rau xanh, hoa quả ngọt ngào chỉ tốn vài đô. Ở Mỹ, mình cứ nghĩ sống healthy là đặc quyền của người giàu. Còn ở đây, đó là điều tự nhiên, ai cũng có thể làm, Anna chia sẻ. Nhưng có lẽ quan trọng nhất chính là cảm giác được sống lại. Ở Mỹ, họ thường xuyên rơi vào trạng thái sống để làm việc. Mỗi ngày đều được lên lịch sẵn, không còn chỗ cho sự sáng tạo hay những ý tưởng ngẫu hứng. Tuka, vốn là một người sáng tạo nội dung, từng nhiều lần thở dài rằng đầu óc mình bị đóng hộp, chỉ xoay quanh công việc và hóa đơn. Thế mà ở Việt Nam, khi không còn bị những áp lực đè nặng, anh lại thấy đầu óc mình sáng lên, ý tưởng tuôn trào. Ở đây, mình có thời gian để nghĩ, để mơ và để biến những ý tưởng ấy thành hiện thực, anh nói. Anna cũng vậy. Cô cảm nhận được sự thay đổi rõ rệt ở chồng, khuôn mặt bớt căng thẳng, ánh mắt rạng rỡ hơn, tiếng cười nhiều hơn. Chính điều đó cũng khiến mối quan hệ của họ trở nên gắn bó hơn. Khi cả hai đều thoải mái, tình yêu cũng trở nên nhẹ nhàng hơn. Cô kể, mình thấy chúng tôi thật sự gần gũi, khác hẳn so với những ngày bận rộn ở Mỹ. Bạn bè ở Mỹ vẫn không ngừng hỏi, thế có an toàn không? Có bị sốc văn hóa không? Có hối hận không? Câu trả lời của họ luôn đơn giản, không, bọn mình chưa bao giờ thấy đúng đắn đến vậy. Bởi những điều họ tìm thấy ở Việt Nam không chỉ là chi phí rẻ hơn, mà là cả một cách sống mới, nơi con người không phải chạy đua liên tục, mà được phép dừng lại, hít thở và tận hưởng. Dĩ nhiên, không phải tất cả đều hoàn hảo. Có những lúc họ gặp khó khăn nhỏ, rào cản ngôn ngữ, hay đôi khi chưa quen với một số khác biệt văn hóa. Nhưng so với những áp lực khổng lồ ở Mỹ, những vướng mắc ấy chỉ là chuyện nhỏ. Thậm chí, chính chúng lại mang đến trải nghiệm mới lạ, khiến cuộc sống thêm phần thú vị. Đến lúc này, Tuka và Anna tin chắc rời Mỹ để sang Việt Nam không phải là một canh bạc liều lĩnh, mà là lựa chọn sáng suốt nhất trong đời họ. Và bằng nụ cười, bằng cuộc sống hiện tại, họ đã chứng minh cho những người từng hoài nghi rằng đôi khi rời bỏ mới là cách duy nhất để tìm lại chính mình. Và đó là những gì cặp đôi đã chia sẻ trong hành trình rời nước Mỹ để đến Việt Nam. Câu chuyện tưởng chừng riêng tư này lại khiến cộng đồng mạng Mỹ dậy sóng. Người thì ngưỡng mộ, kẻ thì hoài nghi, thậm chí có cả những lời cay đắng đầy ghen tị. Sau đây là một vài bình luận tiêu biểu mà cư dân mạng Mỹ đã để lại. Tôi ngồi xem hết video và không thể tin nổi hai người này đã thực sự dám làm điều mà rất nhiều người Mỹ khác chỉ nói suông. Họ bán sạch đồ, rời bỏ nước Mỹ trong vài tuần và giờ thì đang sống thong dong ở Đà Nẵng. Thành thật mà nói, tôi vừa ngưỡng mộ vừa ghen tị. Trong khi tôi vẫn phải ngồi kẹt xe mỗi sáng, trả đống hóa đơn bảo hiểm vô lý, thì họ lại nhấm nháp cà phê bên bờ biển với nụ cười nhẹ nhõm. Nhìn họ, tôi thấy mình già đi 10 năm. Nhiều người tung hô cặp đôi này dũng cảm, nhưng tôi thì nghĩ họ đơn giản là may mắn. Không phải ai cũng có cơ hội bỏ hết ở Mỹ để bắt đầu lại ở một đất nước xa lạ. Nhiều người chúng tôi còn gia đình, còn con cái, còn trách nhiệm. Dù sao thì, xem họ tận hưởng cuộc sống ở Việt Nam cũng khiến tôi phải tự hỏi, có phải mình đang lãng phí cả đời chỉ để trả tiền nhà và bảo hiểm không? Nghe thì màu hồng lắm, đồ ăn rẻ, biển đẹp, nhịp sống chậm. Nhưng hãy chờ vài năm nữa đi. Khi hết giai đoạn trăng mật, khi họ phải đối mặt với rào cản ngôn ngữ, giấy tờ cư trú và cả nỗi nhớ gia đình, lúc đó họ sẽ thấy mọi chuyện không đơn giản như trong video. Nhưng mà, nếu họ vẫn trụ được, vẫn hạnh phúc như bây giờ, thì có lẽ chính chúng ta mới là những kẻ sai lầm khi cứ bám lấy giấc mơ Mỹ. Thực ra, điều khó chịu nhất khi xem họ không phải là vì họ rời Mỹ, mà vì họ chứng minh quá rõ ràng rằng sống ở Mỹ không đồng nghĩa với hạnh phúc. Câu chuyện này khiến tôi phải soi lại bản thân, sáng ra đi làm, tối về mệt mỏi, cuối tháng nhìn số dư tài khoản mà chẳng thấy tương lai đâu cả. Trong khi đó, họ đã kịp rẽ sang hướng khác và có lẽ đã tìm được thứ mà chúng tôi còn đang đi tìm. Tôi vừa thấy vui cho họ, vừa thấy cay cho mình. Người Mỹ thường tự hào nói rằng nước Mỹ là nơi tốt nhất để sống, nhưng câu chuyện này lại tát thẳng vào niềm kiêu hãnh đó. Họ bỏ Mỹ đi không phải vì nghèo, mà vì quá chán ngán cái guồng quay vô tận. Và nhìn cách họ sống ở Việt Nam, nhiều người trong chúng tôi buộc phải thừa nhận, có lẽ giấc mơ Mỹ đã không còn lung linh như chúng ta từng nghĩ. Nhưng cũng phải công nhận, họ đã làm điều mà rất nhiều người Mỹ âm thầm ước ao. Chúng tôi hay mơ về việc rời khỏi nước Mỹ, sống ở một nơi nào đó rẻ hơn, nhẹ nhàng hơn,
nhưng rồi lại thôi vì trách nhiệm và nỗi sợ. Họ thì khác, họ dám làm. Dù thích hay ghét, chúng ta cũng phải thừa nhận, ít nhất họ đã sống thật với lựa chọn của mình. Nếu ngày càng có nhiều người Mỹ làm giống như họ, tôi tin báo chí sẽ gọi đó là làn sóng bỏ Mỹ. Thực tế phũ phàng là ở Mỹ, chúng ta phải làm việc đến kiệt sức để duy trì một cuộc sống trung bình. Trong khi ở Việt Nam, họ dùng ít tiền hơn nhưng lại tận hưởng nhiều hơn. Câu chuyện này làm tôi hoang mang về chính đất nước mình. Xem hết video, tôi vừa nể vừa khó chịu. Nể vì họ dám phá bỏ khuôn khổ, dám sống cuộc đời mà họ mong muốn. Khó chịu vì câu chuyện ấy phản chiếu sự thật rằng tôi và rất nhiều người Mỹ khác đang mắc kẹt trong một guồng quay vô tận, không dám thay đổi, không dám bước ra khỏi vùng an toàn. Và có lẽ, chính chúng tôi mới là những kẻ đáng thương trong câu chuyện này. Các bạn thân mến, và đó là hành trình của Tuka và Anna, hai con người dám rời bỏ giấc mơ Mỹ để tìm một giấc mơ khác ở Việt Nam. Quyết định ấy không dễ dàng, nhưng họ đã chứng minh rằng đôi khi, hạnh phúc không nằm ở nơi giàu có nhất, mà ở chỗ phù hợp nhất. Ở Mỹ, họ sống để trả hóa đơn. Ở Việt Nam, họ sống để tận hưởng từng ngày. Có thể sẽ còn những khó khăn, nhưng niềm vui giản dị nơi đây đã đủ để họ khẳng định chúng tôi đã đúng. Câu chuyện của họ cũng là một lời nhắc cho mỗi chúng ta, đôi khi chỉ cần can đảm bước ra khỏi guồng quay cũ, ta sẽ tìm thấy một phiên bản cuộc sống tốt đẹp hơn rất nhiều.